Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một cái thử thách, đó là chôn cái thằng GV chó. Bình thường thì mình ở nhà hay gọi nó là thằng Vương chó, nhưng mà hôm nay lên trên đây thì mình sẽ lịch sự một chút, đó gọi nó là GV chó. Đấy, thì hôm nay mình sẽ chôn nó ăn một cái loại mì, đó là mì cay cấp độ 1000, để xem là cái phản ứng của nó như thế nào. Bởi vì mọi lần là nó chôn mình rất là nhiều rồi các bạn. Đấy, thế nên là mình vừa mới đi siêu thị về mua được một gói mì siêu cay của AC Cook. Bạn nào mà có muốn ăn thì tí nữa mình review thử xem cái độ ngon của nó thế nào, rồi mình bảo lại các bạn sau nhé. Đấy, 2 gói, một đen một đỏ, xong kiếm hợp bích. Đấy, thì bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm cái món này để chôn cái thằng GV chó nha. Ớt siêu cay luôn, mua ở siêu thị. Trời ơi, to khủng khiếp, to chà bá luôn á. Mình sẽ cho nó vào quả ớt và nước sôi rồi. A few moments later. Rồi, đây là cái thành quả của mình nha các bạn. Đấy, lâu rồi, ngày xưa thì mình cũng có ăn cái mì trộn kiểu như này này, nhưng lâu rồi mà không ăn ấy thì quên cách nấu. Đấy, thì đây là bát mì trộn này, ớt này, xúc xích này. Giờ mình sẽ trộn cái gói bột ớt này nha. Đây, của nó tổng cộng là có 2 gói nhỏ và 2 gói to. Cay khiếp khủng luôn. A few moments later. Các bạn ơi, đây, băn mì đây. Bây giờ mình sẽ vào, mình sẽ chôn nó nha các bạn. Thằng này nó danh ma lắm, nó đang chơi game sao ấy. Này, nấu mì cho anh này. Mì cho anh à? Ừ. Ngon đấy. Ăn đi, ngon lắm. Nãy em ăn miếng này, ngon khủng khiếp luôn. Ngon rồi. Ngon cực luôn đấy. Đừng có bỏ phí. Đang dở mẹ dừng canh mình. Suốt ngày chơi, chẳng chịu xuống đỡ mẹ đi. Mì gì đấy? Mì cay má. Mì hảo hảo đấy. Hảo hảo. Ừ. Hảo hảo của to đấy. Ăn đi má. Này, trộn cho má. Cảm ơn gia đình rất nhiều. Hôm nay nó còn muốn ăn này, thì anh phải biết là em nấu ngon như thế nào, anh hiểu không? Sao chúng nó kéo hết nhau lên đây vậy? Hey! Đây này, ăn cho mày nào. Ăn đi! Đừng chơi nữa, trời ơi, chết chưa. Ăn đi. Ngon lắm luôn đấy. Nhìn như cứt. Cái gì? Ngon như thế này bảo cứt. Cái thằng này
Ngon không? Mày thật tàn ớt này. Cay vãi. Mì cay thì phải có ớt mà. Cay vãi luôn đấy. Cay gì, đàn ông con trai phải ăn một tí cay. Cay vãi. Mì đấy là mì làm gì có cay đâu. Cay ở đâu ra? Ớt là ở trong cái gói mì tôm đấy ấy. Ớt ngọt mà, không phải ớt cay đâu. Cay. Ngọt gì? Em có cho gì đâu, toàn gia vị ở trong đấy hết mà. Ăn đi má. Để nguội nó càng cay ấy. Thế á? Ừ. Em còn cho cả đường vào trong đấy rồi đấy. Cho cả đường vào đây á? Ừ. Cho cả bột canh, cho cả muối. A few moments later. Mẹ cái thằng này cứ để mình chết nhỉ? Được. Toàn chờ mấy thằng chờ cái ấy. Đấy, bực mình. Biết nó trong bụi rồi mình ra để giết nó, ba thằng ra giết nó để giết mình. Không ăn được Ngon nữa. lắm. Nó không ăn những ngọn gì này. Ôi. Khủng khiếp. Mày không nằm thì đừng vú đánh trên nơi thì bố mày đỡ à. Anh ơi. Gì? Hôm nay anh có biết là anh ăn mì cấp độ mấy không? Cấp độ 7 à? Không. Cấp mấy đoán xem. Cấp độ 7 à? Không. Cái mua mì gì? Mua mì cay. Cấp độ mấy? Không biết, nhưng mà chỉ thấy cay giờ tát hết mồm. Cấp độ 1000 đấy. Tại 1000. Bởi vì em cho có nửa cân ớt thôi mà. Vãi thật đây mẹ. Bảo sao mẹ cay đéo chịu được luôn. Cay gì đâu. Em ăn em vẫn thấy môi hơi sưng tí thôi. Thế lần sau anh mà muốn em không chôn anh nữa thì anh phải làm nào? Anh không được chôn em nữa, nhớ chưa? Hả? Lần sau anh không được chôn em nữa. Anh mà chôn em là Hả? nghiêm cấm cái việc đổ đá vào trong nước lạnh rồi hất vào người ta. Không mất công em tắm đi tắm lại nhiều lần. Trời ơi. Mì thì lại bảo sao lại mì cay vãi đái. Hôm nay chỉ là một cái chôn rất là nhẹ nhàng bình thường thôi nhá. Được. Lần sau anh mà còn chôn em nữa em chôn nặng hơn nhá. Được đấy, em được đấy. Nào, cho xem tí nào. Cho bạn dân thiên hạ xem tí nào. Cay. Tại lúc cay này cay sặc à. Không đỡ được luôn. Thế bây giờ anh chào các bạn một tiếng đi để em tắt video lên. Xin chào các bạn nhá. Các bạn nhớ like, chia sẻ video của mình nhá. Nhớ đăng ký ủng hộ cho mình nhá. Xin chào các bạn.